Thảm họa năm Nhuận năm 2025, sự thật đằng sau những cảnh báo kinh hoàng. Hãy tưởng tượng một thế giới nơi mọi thứ bạn từng tin tưởng đột nhiên sụp đổ, như một tấm gương vỡ thành ngàn mảnh. Năm 2025 không phải là một năm bình thường. Nó giống như một cánh cửa dẫn vào mê cung, nơi lối ra bị che khuất bởi bóng tối dày đặc. Bão tố ập đến không kèn không trống, dòng nước dữ dội nhấn chìm cả những thứ tưởng chừng vĩnh cửu và những bàn tay tạo hóa. Dù tự nhiên hay nhân tạo, đều như đang thử thách sức chịu đựng của nhân loại. Cả thế giới chẳng khác gì một bàn cờ hỗn loạn, nơi quy luật không còn giá trị. Trong cơn cuồng phong đó, câu hỏi duy nhất vang lên, làm sao để vượt qua? Ánh sáng nơi chân trời không phải là ngọn hải đăng mạnh mẽ, mà chỉ là một tia sáng mỏng manh, một lời thì thầm rằng, hy vọng vẫn còn. Nếu bạn dám bước tới, nhưng hành trình tìm kiếm ánh sáng ấy không dễ dàng. Nó sẽ đẩy bạn qua những con sóng hoang dại, những cạm bẫy vô hình, và thậm chí đối mặt với chính nỗi sợ sâu thẳm nhất trong tâm hồn. Triết lý nhân sinh mến chào quý vị khán thính giả đang theo dõi chương trình kênh Triết lý nhân sinh. Ánh sáng của năm 2025 giống như mặt trời đang mọc trong thung lũng. Yếu ớt, chưa đủ để chiếu sáng toàn bộ, nhưng mang theo lời hứa về sự tái sinh. Theo Kim Enduncha, năng lượng của năm tập trung ở Gen Cung, nằm ở phía đông bắc trên bản đồ bát quái, nơi đại diện cho sự ổn định, chuyển hóa và tái sinh. Gen Cung giống như một ngọn núi ẩn mình trong thung lũng, vững chãi và trầm lặng, khuyến khích con người suy ngẫm và chuẩn bị, thay vì lao vào những hành động vội vàng. Sự tái sinh tại đây không phải là một sự bùng nổ mạnh mẽ, mà là quá trình chậm rãi, từng bước một, như ánh sáng lan tỏa dần trên nền trời buổi sớm. Trong không gian hạn chế ấy, con người có cơ hội để quan sát, học hỏi và thích nghi, một sự chuẩn bị cần thiết cho những gì sắp tới. Nhìn vào bức tranh tài chính, dòng tiền vốn dĩ như một dòng sông đang bị chặn lại bởi những rào cản của bất ổn toàn cầu. Với đặc tính của đất và núi, chúng nhấn mạnh rằng đây là năm của sự bảo toàn hơn là mạo hiểm. Những cơ hội lớn không dễ dàng xuất hiện, và những ai chạy theo lợi nhuận nhanh chóng có thể dễ dàng sa vào bẫy của sự rủi ro. Tài chính năm nay đòi hỏi sự tiết chế, quản lý chặt chẽ và khả năng chờ đợi thời cơ, giống như cách ánh sáng dần lan tỏa trong thung lũng mà không bùng lên ngay lập tức. Chỉ những ai biết giữ vững những gì mình đang có và đầu tư vào những giá trị lâu dài mới có thể tồn tại và phát triển. Trong gia đình, ánh sáng của Gen Cung mang một ý nghĩa sâu sắc hơn. Đây là khu vực biểu tượng cho nền tảng cho sự ổn định cần thiết để chống chọi với những biến động. Gia đình nên được xem như thung lũng an toàn, nơi duy trì sự ấm áp giữa những cơn gió lạnh từ bên ngoài. Năm 2025 không phải là thời điểm cho những thay đổi đột ngột trong hôn nhân hay các mối quan hệ. Thay vào đó, đây là thời điểm để củng cố, vun đắp tình cảm bằng sự thấu hiểu và cảm thông. Những cặp vợ chồng nên tránh những mâu thuẫn không cần thiết, tập trung xây dựng một nền tảng vững chắc cho tương lai, giống như việc củng cố ngọn núi trong thung lũng để chống lại mọi cơn bão từ bên ngoài. Sức khỏe, đặc biệt là của trẻ em và người già, trở thành một mối quan tâm lớn. Những thay đổi thời tiết bất thường, dịch bệnh tái bùng phát cùng với áp lực tinh thần từ xã hội đều là những yếu tố khiến năm nay trở thành một năm mà sức khỏe cần được đặt lên hàng đầu. Hãy nghĩ về thung lũng, nơi mà ánh sáng còn yếu ớt. Nếu chúng ta không bảo vệ tốt những gì còn lại, mọi thứ sẽ dễ dàng tan biến trước khi ánh sáng thực sự chiếu rọi. Và rồi chúng ta nhận ra rằng, ánh sáng ấy, dù nhỏ bé, chính là hy vọng. Cảnh sắc trong thung lũng, dù không bao phủ khắp nơi, vẫn đủ đẹp để nhắc nhở chúng ta rằng mọi sự thay đổi đều cần thời gian. Mặt trời không mọc ngay lập tức, nhưng khi nó lên cao, cả thế giới sẽ được chiếu sáng. Vấn đề không phải là liệu chúng ta có thể đẩy nhanh thời gian hay không, mà là liệu chúng ta có sẵn sàng để chờ đợi khoảnh khắc ấy và tận dụng nó. Năm 2025 sẽ không phải là một năm dễ dàng, nhưng chính trong những thử thách, con người học cách nhìn nhận cuộc sống qua một lăng kính khác. Như những người xưa từng dựng lên Göbekli Tepe để ghi lại thảm họa và cảnh báo cho tương lai, chúng ta cũng đang đứng trước ngưỡng cửa của một giai đoạn ghi dấu những bài học cho chính mình. Khi bạn nhìn lên bầu trời đêm và thấy một tia sáng lóe lên từ xa, đừng chỉ coi đó là một hiện tượng thiên văn đẹp đẽ. Hãy xem đó như một lời nhắc nhở. Ánh sáng sẽ quay trở lại, nhưng để lan tỏa, nó cần thời gian.
Nguồn gốc của những dòng tiên tri từ Kimenduncha như một cánh cửa bí mật dẫn lối chúng ta vào chiều sâu của thời gian. Đây không chỉ là những câu chữ ghi chép vận mệnh, mà còn là mật mã cổ xưa nơi mỗi hình ảnh, mỗi ẩn dụ được gói ghém bằng trí tuệ của những bậc thầy thời quá khứ. Hệ thống dự đoán này được sinh ra khi con người đứng giữa hai thái cực, sự bất lực trước thiên nhiên và khát khao hiểu biết vũ trụ. Những dòng thơ tiên tri về năm 2025 không chỉ đơn thuần là những lời cảnh báo, mà còn là ánh sáng len lói trong hành trình đối mặt với biến động. Câu đầu tiên mở ra với hình ảnh lá bùa ren thủy, biểu tượng của dòng nước mềm mại và linh hoạt, hòa mình và quẻ gen thổ, đại diện cho sự vững chãi nhưng đầy cản trở. Cuộc đối đầu này không đơn giản dừng lại ở trạng thái tĩnh lặng, bởi sự xuất hiện của trong mộc, yếu tố của sự sống phát triển, đã làm mọi thứ trở nên xung đột. Nước, đất và mộc vốn là những yếu tố bổ trợ, nhưng giờ đây lại cuốn vào một trận chiến như chính những mâu thuẫn nội tại của thế giới ngày nay. Tất cả đan xen tạo nên một trạng thái căng thẳng, và mỗi sự di chuyển đều mang theo những hệ quả không lường trước. Từ cuộc xung đột ban đầu, khung cảnh chuyển dần đến hình ảnh hồ nước và núi non. Những cây nhỏ mọc lên từ lòng đất, đưa ánh sáng và dòng nước nuôi dưỡng, nhưng để trưởng thành, chúng cần được định hình mài giũa. Vẻ đẹp thiên nhiên tưởng như hoàn hảo lại ẩn chứa những nghịch lý. Không cây nào có thể tự mình lớn lên nếu không trải qua thử thách. Đây là ẩn dụ mạnh mẽ về con người, xã hội, những thực thể luôn cần vượt qua khó khăn để đạt đến sự trọn vẹn. Rồi mọi thứ bất ngờ bị phá vỡ bởi sự xuất hiện của sấm sét. Một sức mạnh không thể kiềm chế xé toạc những cây to lớn trên đỉnh núi, làm lung lay cả những nền tảng tưởng như vững chắc nhất. Hình ảnh này không chỉ là sự hủy diệt, mà còn là lời thì thầm của sự thanh tẩy. Sấm sét không đến để xóa bỏ, mà để làm sạch, để chuẩn bị cho sự tái sinh. Những cây nhỏ chưa đủ mạnh sẽ gãy đổ, nhưng đất dưới chân chúng sẽ trở nên phì nhiêu hơn, sẵn sàng cho một chu kỳ sống mới. Không dừng lại ở đó, những hình ảnh kế tiếp mở ra trạng thái hỗn loạn sâu sắc hơn. Muketu, biểu tượng của sự đình trệ và xung đột, xuất hiện như một lời nhắc nhở rằng thay đổi không bao giờ là một con đường dễ dàng. Những giá trị cũ và mới va chạm tạo nên một không gian bất định. Trong không gian ấy, hồ trắng, cột trời và ranh kim tụ lại tạo nên áp lực nặng nề, như thế mọi cánh cửa đều đóng kín. Nhưng ngay cả trong sự đè nén ấy, vẫn có một chuyển động chậm rãi nơi mọi thay đổi đang âm thầm hình thành. Hình ảnh cuối cùng khép lại với cảm giác nghẹn ngào. Con người đứng dưới sấm sét, run rẩy trước sức mạnh vượt ngoài tầm kiểm soát. Không ai có thể cười dưới cơn bão, nhưng nỗi sợ ấy không phải là dấu chấm hết. Đó là khoảnh khắc con người phải đối diện với sự thật rằng những điều lớn lao chỉ đến khi họ dám bước qua giới hạn của chính mình. Sấm sét không chỉ là sự hủy diệt, nó là lời đánh thức. Những câu tiên tri không đưa ra lời hứa hẹn về một năm dễ dàng, nhưng cũng không phủ định hy vọng. Chúng ta được nhắc nhở rằng sự thay đổi luôn cần thời gian và thử thách. Trong bóng tối, ánh sáng dù nhỏ bé vẫn là chỉ dấu của ngày mai. Điều quan trọng không phải là né tránh sấm sét, mà là học cách đứng vững giữa cơn bão, để khi ánh sáng cuối cùng lan tỏa, ta đã sẵn sàng cho một hành trình mới. Năm 2025, theo Kimenduncha, không phải là một năm dễ dàng. Đó là năm của sự chuyển mình, nơi những cơn bão của sự thay đổi mang đến cả đau thương và hy vọng. Những gì còn lại, sau cùng, không chỉ là những bài học từ quá khứ, mà còn là nền tảng cho một tương lai mới. Những người sẵn sàng đối mặt với sự bất định và kiên nhẫn chờ đợi sẽ là những người đầu tiên nhìn thấy ánh sáng thực sự khi mây tan, sấm tắt và mặt trời cuối cùng cũng chiếu rọi toàn bộ thế giới. Ngay cả khi bài thơ được dịch và phân tích cặn kẽ, tôi tin rằng đa phần mọi người vẫn cảm thấy khó hiểu và bối rối khi nghe. Điều đó cũng không sao cả. Đôi khi, những hình ảnh và ý nghĩa ẩn trong thơ không phải để hiểu ngay, mà là để trải nghiệm, để suy ngẫm. Chúng ta sẽ lặp lại và chuyển hóa bài thơ theo cách bản địa, gần gũi hơn với cuộc sống của mình. Đó không chỉ là câu chuyện về sự thay đổi trong phong cảnh hay khí hậu trong một thung lũng, mà là một phép ẩn dụ sâu sắc cho hiện trạng của thế giới. Hãy tưởng tượng, thung lũng với cảnh sắc độc đáo ấy, giống như một bức tranh phản chiếu của thực tại, những xung đột giữa nội tâm và ngoại giới, giữa sự khép kín và mở rộng. Sự khép kín này không chỉ xảy ra ở cấp độ cá nhân, mà còn lan rộng ra xã hội và toàn cầu.
Các quốc gia vì tình trạng bất ổn và mâu thuẫn dần trở nên dè dặt hơn trong việc chia sẻ tài nguyên hay hợp tác. Thương mại quốc tế từng là dòng chảy tự nhiên như nước sông nay bị kiểm soát nghiêm ngặt. Tài nguyên và vốn bị giới hạn bởi những hàng rào vô hình, khiến mọi thứ trở nên tĩnh lặng và trì trệ. Khi xã hội trở nên khép kín hơn, con người cũng có xu hướng thu mình lại. Những biến động bên ngoài khiến người ta muốn quay về tổ ấm, tránh xa xung đột. Nhưng trạng thái này không mang lại sự yên bình lâu dài. Nó giống như một thung lũng bị cô lập đẹp đấy, nhưng dễ bị tổn thương. Trong sự khép kín ấy, mâu thuẫn âm ỉ bên trong bắt đầu nổi lên, và những lời kêu gọi cải cách trở thành một tiếng vang không thể bỏ qua. Những thay đổi sẽ đến, và chúng không thể bị trì hoãn mãi mãi. Nhưng những thay đổi này không nhẹ nhàng như một cơn gió thoảng qua. Chúng mang sức mạnh như sấm sét, như một trận bão phá vỡ mọi khuôn khổ cũ. Tuy nhiên, trước khi ánh sáng của sự cải cách chiếu rọi sẽ có một khoảng thời gian đen tối, nơi mọi thứ trở nên mơ hồ, hỗn loạn. Cảm giác mất phương hướng này không chỉ ảnh hưởng đến các hệ thống lớn, mà còn chạm đến từng cá nhân, từng gia đình. Khi sự biến đổi bắt đầu, phản kháng sẽ xuất hiện. Những thói quen cũ, những hệ giá trị từng được coi là vững chắc, giờ đây bị thử thách. Điều này không chỉ xảy ra ở những người bình thường, mà còn ở những người có học thức, những người tự cho mình là hiểu biết. Sự thay đổi đối lập với những gì họ đã quen thuộc khiến họ cảm thấy bất an, thậm chí phản kháng. Nhưng bản chất của cải cách là thế. Khó khăn, gian khổ và thường không được chấp nhận ngay lập tức. Hình ảnh thiên nhiên trong bài thơ giống như một lời nhắc nhở về sự nhỏ bé của con người trước quy luật tự nhiên. Khi sấm sét ập đến, khi những đám mây đen bao phủ bầu trời, con người không thể cưỡng lại. Thiên nhiên đôi khi mang dáng vẻ của một kẻ thù không khoan nhượng, bắt buộc chúng ta phải thích nghi hoặc bị diệt vong. Những ai cố gắng chống lại những thay đổi tất yếu này sẽ chỉ nhận lại sự thất bại. Đây không phải là lúc để chối bỏ hay trốn tránh, mà là lúc để dũng cảm đối mặt và thích nghi. Nếu bạn cảm thấy sợ hãi trước những thay đổi này, điều đó cũng bình thường. Nhưng đừng để nỗi sợ hãi khiến bạn dừng lại. Những cải cách, dù khó khăn đến đâu, đều mang theo hy vọng cho một tương lai tốt đẹp hơn. Khi nhìn vào cuộc sống gia đình, bài thơ không chỉ nói về sự thay đổi lớn ở cấp độ xã hội, mà còn ở những mảnh ghép nhỏ nhất như hôn nhân, tài chính và sức khỏe. Liệu bạn còn muốn thay đổi hôn nhân của mình? Hay đó là thứ bạn muốn bảo vệ và vun đắp giữa những xáo trộn bên ngoài? Sự ổn định của gia đình chính là ánh sáng nhỏ trong thung lũng, là nơi trú ẩn trong thời kỳ cải cách. Hình ảnh mặt trời mọc từ Yangu và tắm ở Senchi không chỉ là một câu thơ mà là một lời nhắn gửi. Mặt trời đang mọc, nhưng ánh sáng chưa chiếu rọi khắp nơi. Chúng ta vẫn đang trong thung lũng với những giới hạn về tầm nhìn. Nhưng ánh sáng ấy, dù nhỏ bé, là biểu tượng của hy vọng. Sẽ đến lúc mặt trời lên cao, và khi đó cả thế giới sẽ được chiếu sáng. Nhưng để đến được thời khắc ấy, chúng ta cần kiên nhẫn, cần chấp nhận những thử thách của hiện tại và sẵn sàng thay đổi bản thân. Hãy nhớ rằng năm 2025 không phải là năm để đứng yên. Đây là năm của sự chuyển động, của cải cách, của sấm sét, phá tan những cây cũ kỹ và mở đường cho những mầm non mới. Và trên hành trình ấy, dù có gặp phải bao nhiêu kháng cự, hãy giữ vững niềm tin rằng mọi thay đổi đều mang lại cơ hội, nếu bạn đủ dũng cảm để đón nhận. Như một ngọn gió kỳ lạ thổi vào thung lũng của cuộc sống, gió mang theo hơi lạnh của những thay đổi lớn, hơi ấm của hy vọng mong manh và cả mùi ẩm ướt của những cơn giông bão đang chờ đợi. Vài thơ Kimenduncha không chỉ là những dòng chữ trên giấy mà còn là tiếng vọng từ xa xưa soi chiếu lên bức tranh cuộc sống hiện tại. Trong thung lũng ấy, từng lớp sương mờ bao phủ, ánh sáng len lỏi và mọi chuyển động đều mang theo ý nghĩa mà chỉ những ai đủ kiên nhẫn mới có thể nhìn thấy. Hôn nhân, nơi mà những cặp đôi từng cùng nhau bước vào với hy vọng về một cái kết đẹp, nhưng lại bị chính thời gian làm mờ đi những xúc cảm ban đầu. Bài thơ nói về đôi tay trái chạm vào tay phải, một sự quen thuộc đến mức nhàm chán, nơi người ta không còn thấy sự rung động như lúc ban đầu. Nhưng có thật là như vậy không? Phải chăng chúng ta đã quá mải mê với hoa dại, những điều mới lạ bên ngoài mà quên mất rằng hoa nhà vẫn còn tỏa hương? Hôn nhân như thung lũng trong bài thơ, có ánh sáng, có bóng tối và có những khoảnh khắc lặng yên. Thay vì tìm kiếm những điều xa lạ bên ngoài,
Bài thơ khuyên ta hãy quay về với gia đình, với người bạn đời của mình. Đừng để ánh sáng từ thung lũng khác làm lu mờ vẻ đẹp của chính họ đồi mà bạn đang đứng. Nhưng nếu hôn nhân đã đến ngưỡng không thể cứu vãn, đừng vội đưa ra quyết định. Hãy để thời gian thử thách. 25 năm, một con số kỳ lạ trong bài thơ như lời nhắn nhủ rằng mọi mâu thuẫn đều có thể thay đổi, miễn là ta cho nó đủ không gian và thời gian. Còn tình yêu, nếu bạn đang đứng ở ranh giới của sự từ chối, bài thơ nói rằng bạn đang ở trong thung lũng, còn người kia ở bên ngoài. Khoảng cách không chỉ là về không gian, mà còn về trạng thái tâm hồn. Đừng vội vàng đuổi theo ánh sáng, bởi ánh sáng trong thung lũng chưa đủ để chiếu sáng toàn bộ. Nhưng hãy nhớ, mặt trời sẽ mọc và khi ánh sáng lan tỏa, khoảng cách ấy có thể được rút ngắn. Tất cả chỉ đòi hỏi sự kiên nhẫn. Kiên nhẫn như cách ánh sáng len qua lớp sương mờ buổi sớm. Về tài chính, năm 2025 mang sắc thái của sự trì trệ. Hình ảnh thung lũng bị bao quanh bởi những dãy núi cao đại diện cho sự cô lập, dòng chảy kinh tế không còn thông suốt và tiền bạc trở thành một thứ hiếm hoi. Nhưng ngay cả trong bóng tối ấy, bài thơ vẫn để lại những tia hy vọng. Tankshare, biểu tượng của thương mại ảo, gợi mở về những cơ hội đầu tư trong các lĩnh vực như thị trường chứng khoán, các hoạt động ngoài trời, du lịch tự lái và cắm trại. Đây là những hạt giống nhỏ có thể mọc lên trong thung lũng, nhưng chúng chỉ dành cho những ai đủ nhạy bén để nhận ra. Trẻ em, những sinh linh nhỏ bé đang sống trong chính thung lũng mà chúng ta tạo ra. Với chúng, cha mẹ là ánh sáng duy nhất. Nhưng ánh sáng ấy nếu bị che phủ bởi những áp lực tài chính, những căng thẳng hôn nhân hay những xung đột nội tâm sẽ khiến trẻ em cảm thấy bất an. Thung lũng của trẻ không chỉ có ánh sáng ban đầu mà còn có mây đen và sấm sét. Nếu chúng ta không cẩn thận, bóng tối này sẽ bám lấy tuổi thơ của chúng. Điều quan trọng không phải là bạn có thể bảo vệ trẻ khỏi mọi khó khăn hay không, mà là cách bạn dạy chúng vượt qua. Hãy biến những ngày u ám thành ngày nắng, nơi tiếng cười và niềm vui luôn hiện diện. Nhưng không phải mọi thứ đều nằm trong tầm kiểm soát. Năm 2025 hứa hẹn mang đến những giông bão không thể tránh khỏi. Những thay đổi lớn lao, dù đến từ thiên nhiên hay xã hội, đều sẽ thử thách con người. Những kỳ vọng lớn có thể tan vỡ, sự tự tin bị đánh thức và lạc quan trở nên mong manh. Bài thơ nhắc nhở rằng, trong cơn bão, điều quan trọng không phải là chống lại mà là thích nghi. Sấm sét và bóng tối không phải là kết thúc. Chúng chỉ là những giai đoạn cần thiết trước khi ánh sáng thực sự trở lại. Mặt trời sẽ mọc, ánh sáng sẽ lan tỏa, và thung lũng dù bị tàn phá sẽ hồi sinh. Câu hỏi không phải là liệu bạn có thể tránh khỏi giông bão hay không, mà là liệu bạn có đủ kiên nhẫn để chờ đợi và đủ mạnh mẽ để vượt qua hay không. Bài thơ Kimenduncha, qua những hình ảnh của thung lũng, ánh sáng và giông bão, không chỉ là một lời tiên tri, mà là một tấm gương phản chiếu cuộc sống. Nó nhắc nhở rằng, mọi thử thách đều mang theo cơ hội. Khi ánh sáng cuối cùng tràn ngập, bạn sẽ nhận ra rằng mọi biến cố chỉ là bước đệm để đưa bạn đến một phiên bản tốt hơn của chính mình. Thung lũng không chỉ là nơi bạn sống, mà là nơi bạn trưởng thành, nơi bạn học cách yêu thương, kiên nhẫn và hy vọng. Năm 2025, một giai đoạn đầy thử thách, không chỉ mang theo những bất ổn về xã hội và kinh tế, mà còn tiềm ẩn những mối nguy hại về sức khỏe và thiên tai. Quẻ Kimenduncha với những hình ảnh ẩn dụ sâu sắc như đang cảnh báo chúng ta chuẩn bị đối mặt với những khó khăn phía trước. Trong quẻ, gỗ khắc đất, một sự đối đầu giữa hai yếu tố tự nhiên, nhưng cũng ám chỉ mối quan hệ giữa cơ thể vật lý và môi trường xung quanh. Gió, một biểu tượng của bệnh truyền nhiễm, được nhấn mạnh như một yếu tố nguy hiểm cần đề phòng. Năm tới, dịch bệnh có thể trở thành mối đe dọa nghiêm trọng. Những làn gió, tưởng chừng vô hình và nhẹ nhàng, lại mang theo mầm bệnh len lỏi vào cơ thể con người. Đây không chỉ là lời nhắc nhở để giữ gìn sức khỏe, mà còn là cảnh báo rằng chỉ một sơ suất nhỏ cũng có thể dẫn đến những hậu quả nghiêm trọng. Thiên tai, một yếu tố không thể tránh khỏi trong năm 2025, được thể hiện qua hình ảnh của quẻ Kun. Kun, một quẻ gắn liền với đất, nơi tích tụ sức mạnh của thiên nhiên, nhưng đồng thời cũng là nơi bắt nguồn của những biến động. Ngôi sao Genshin White Tiger xuất hiện tại đây, mang theo sự dữ dội và nguy hiểm. Hình ảnh con hổ trắng, một biểu tượng của sự hung bạo, kết hợp với sao thiên trụ và huyền vũ, tạo nên một cảnh tượng đầy hỗn loạn. Cửa quẻ Kun được gọi là môn khí công,
như một cánh cửa dẫn đến những điều không thể kiểm soát. Trong đó, 3 con hổ từ núi xuống tìm nước, tượng trưng cho sức mạnh không thể kiềm chế của thiên nhiên. Nhưng nước, biểu tượng của sự sống, lại bị chôn trong mộ, ám chỉ rằng nguồn sống đang bị kìm hãm hoặc ô nhiễm. Những con hổ trong trạng thái đói khát sẽ cắn bất cứ ai chúng gặp, như một lời cảnh báo về những nguy hiểm sẽ bùng phát vào mùa hè và mùa thu. Dường như những thảm họa không còn là dự đoán, mà là một thực tế đang chờ xảy ra. Những mâu thuẫn và hỗn loạn được miêu tả qua quẻ không chỉ giới hạn ở thiên nhiên, chúng cũng phản ánh những xung đột nội tại trong xã hội, những căng thẳng giữa con người và sự mất cân bằng giữa các yếu tố cấu thành nên thế giới hiện đại. Những biến cố, dù lớn hay nhỏ, đều tiềm ẩn khả năng trở thành thảm họa nếu không được xử lý đúng cách. Hình ảnh 3 con hổ xuống núi không chỉ mang tính biểu tượng, nó là lời nhắc nhở rằng khi sức mạnh của tự nhiên hoặc con người không được kiểm soát, hậu quả sẽ không thể đoán trước. Thảm họa có thể không chỉ là động đất, lũ lụt hay bão tố, mà còn là sự sụp đổ của các cấu trúc xã hội, sự bùng nổ của mâu thuẫn giữa các nhóm người, hoặc sự thất bại của các hệ thống mà chúng ta từng cho là ổn định. Trong năm tới, hỗn loạn sẽ là từ khóa chính, nhưng bài thơ không khép lại với sự tuyệt vọng. Dù những lời cảnh báo được đưa ra, vẫn còn cơ hội để con người chuẩn bị và thích nghi. Hiểu được mối liên kết giữa gỗ và đất, giữa gió và cơ thể, giữa hồ và nước, chúng ta có thể nhận ra rằng mọi yếu tố đều có cách để cân bằng. Quan trọng là ta phải sẵn sàng đối mặt và hành động kịp thời. Dẫu chúng ta chưa thể khám phá hết mọi bí ẩn, những gì quẻ tiết lộ đã vẽ nên một bức tranh sinh động về năm 2025. Một năm đầy biến động, thách thức, nhưng cũng chứa được những cơ hội vàng cho những ai biết tận dụng. Đó không chỉ là thách thức từ thiên nhiên hay xã hội, mà còn là hành trình đối mặt với chính bản thân mình, nơi lòng can đảm và trí tuệ trở thành ánh sáng dẫn đường. Đừng để nỗi sợ hãi xâm chiếm tâm hồn. Khi thế giới ngoài kia hỗn loạn, hãy biến nội tâm mình thành pháo đài vững chãi. Hãy chăm sóc sức khỏe, nuôi dưỡng sự bình tâm và tinh thần vững vàng. Bởi chỉ trong sự tĩnh lặng, chúng ta mới nhìn thấu được những cơ hội ẩn mình trong nghịch cảnh. Có rất nhiều điều cần rút ra. Nếu bạn thấy video này trên kênh Triết lý nhân sinh có giá trị, vui lòng để lại nhận xét bên dưới. Và đừng quên thích, chia sẻ và đăng ký kênh YouTube của Triết lý nhân sinh để biết thêm những bài học ý nghĩa hơn. Cảm ơn bạn đã tham gia cùng Triết lý nhân sinh trên hành trình hướng tới việc giác ngộ và nghệ thuật của lòng trắc ẩn. Hẹn gặp lại bạn vào những video tiếp theo trên kênh Triết lý nhân sinh. Thân ái!